Chào mừng quý vị và những người làm nghề đang theo dõi không gian chia sẻ của chúng ta. Hôm nay là tối thứ Bảy rồi, ngày 9 tháng 5. Tôi biết là giờ này chắc hẳn một tuần làm việc căng thẳng dã rời đã vừa khép lại với rất nhiều anh em. Vâng, một tuần mà tôi tin là không ít người đã phải thức trắng đêm canh email báo giá hay là ngồi cắn móng tay sốt ruột chờ cái lịch tàu nó cập nhật. Chính xác là như thế. Ngành logistics của chúng ta thì nó là một cỗ máy không bao giờ ngủ mà. Hôm qua khi mà tôi lật lại cái tập tài liệu mà chúng ta sẽ mổ xẻ hôm nay á, thì tự nhiên một cái ký ức cực kỳ đau thương hồi tôi mới chập chững vào nghề nó ùa về. Kiểu nó vừa buồn cười mà vừa xót xa anh ạ. Ồ, chuyện gì thế chị? Nghe có vẻ là một vố khá đau đấy. Đâu chứ, kiểu thế này, quý vị cứ thử tưởng tượng nhé. Chúng ta mang nguyên một cái bản sao kê tài chính cá nhân, liệt kê chi ly tiền điện, tiền nước, tiền nợ ngân hàng, rồi đem đi tỏ tình ngay trong buổi hẹn hò đầu tiên. Nghe nó thật sự điên rồ đúng không? Chắc chắn rồi, người ta xỉu ngang rồi chạy mất dép luôn đấy chứ. Không ai làm thế cả. Thế mà, đó lại chính xác là những gì hàng ngàn anh em sale logistics đang làm mỗi ngày. Hồi đó tôi cũng vậy. Tôi quen được một khách hàng mới, tiềm năng cực kỳ luôn. Thế là hăm hở ngồi cả buổi chiều, lập một cái bảng báo giá dài như một tờ sớ vậy. Nào là cước biển này, rồi phụ phí THC, tức là phí xếp dỡ tại cảng đó, rồi phí vệ sinh container, chứng từ, cầu đường. Wow. Vâng, tổng cộng hơn 20 dòng chi chít số má và điều kiện đi kèm. Lúc bấm nút gửi đi qua Zalo, trong đầu tôi kiểu rất tự đắc nha. Nghĩ là với cái sự minh bạch đến từng con số thế này, khách không nể sự chuyên nghiệp của mình mới lạ. Và tôi có thể đoán được cái kết. Diễn biến tiếp theo chắc chắn là một sự im lặng đáng sợ. Dòng chữ đã xem hiện lên và vị khách tiềm năng đó lặn mất tăm không một lời từ biệt đúng không? Bơ toàn tập luôn, hoàn toàn bốc hơi, không một dấu vết. Lúc đó cảm giác nó sốc và hụt hẫng vô cùng. Và cái câu chuyện thất bại này của tôi á, nó dẫn thẳng chúng ta đến một câu hỏi cực kỳ nhức nhối trong cái nghề này. Một thực trạng chung của rất nhiều người. Đúng. Nhìn lại thì những anh em sale ngày đêm cuộn mình trên chiếc sofa, làm việc cực kỳ chăm chỉ. Chúng ta minh bạch mọi chi phí, nhưng mà tại sao chúng ta vẫn trượt hợp đồng? Tại sao cái lúc mà khách bơ tin nhắn báo giá, cái cảm giác nó lại buồn và hụt hẫng đến thế? Có phải vì chúng ta cứ ảo tưởng rằng giá trị của mình chỉ nằm ở những con số rẻ nhất không? Đây là một cái bẫy tâm lý khổng lồ mà rất nhiều anh em vấp phải. Cái sự hụt hẫng đó, thực ra nó xuất phát từ việc chúng ta cảm thấy cái nỗ lực cá nhân của mình bị từ chối một cách phũ phàng. Chuẩn luôn, cảm giác như mình không có giá trị gì á. Nhưng mà chị thấy đấy, nếu chúng ta đào sâu vào cái nguyên nhân căn cốt dựa trên tài liệu hôm nay, thì lỗi không nằm ở việc chúng ta thiếu chăm chỉ. Lỗi nằm ở chỗ chúng ta đang mắc phải một cái căn bệnh cực kỳ trầm kha của thời đại số. Đó là sự lười biếng về mặt cảm xúc và niềm tin quá mù quáng vào công nghệ. Lười biếng cảm xúc sao? Anh có thể nói rõ hơn ý này được không? Nghĩa là rất nhiều người cứ ngồi trong phòng máy lạnh, gõ lạch cạch một cái báo giá qua Zalo và đinh ninh rằng niềm tin của một con người, niềm tin để giao một lô hàng tiền tỷ có thể được xây dựng qua một cái icon like hay là một chữ OK cộc lốc. Về mặt tâm lý học hành vi thì điều đó là bất khả thi. Khoan đã anh, tôi nghĩ chúng ta phải rạch ròi chỗ này một chút. Thời đại số rồi mà, mọi thứ đều phải ưu tiên tốc độ chứ. Doanh nghiệp họ cần giải quyết cái chuỗi cung ứng trong tích tắc. Việc nhắn tin Zalo hay gửi thẳng cái file Excel qua chat là cách nhanh nhất để thông tin đến tay khách hàng. Chẳng lẽ tối ưu hóa thời gian lại là một bước lùi? Tối ưu hóa luồng dữ liệu thì đúng, tôi đồng ý. Nhưng mà dùng công nghệ để tối ưu hóa niềm tin lại là một sai lầm chết người. Tài liệu của chuyên gia hôm nay chỉ ra một chân lý cực kỳ sắc bén thế này. Zalo chỉ là để tán tỉnh, gặp mặt mới là kết hôn. Zalo chỉ để tán tỉnh, nghe thấm thật sự. Đúng vậy. Những cái file báo giá chi chít số liệu kia, dù nhanh gọn đến mấy, nó cũng chỉ là những luồng thông tin vô tri giác. Khi tương tác hoàn toàn qua màn hình, người làm sale tự biến mình thành một cỗ máy tự động không hơn không kém. Và sự thật cốt lõi của ngành logistics là gì? Khách hàng họ không bỏ tiền tỷ ra chỉ để mua một chỗ trống trên tàu chở hàng. Vậy họ mua cái gì? Cái mà họ thực sự mua, cái khao khát sâu thẳm nhất của họ, chính là sự an tâm. Sự an tâm. Nhìn nhận lại thì, khi một mắt xích trong chuỗi cung ứng bị đứt gãy, hàng hóa không lên tàu đúng lịch, thì mọi áp lực nó đổ ập xuống đầu người phụ trách bên phía khách hàng. Lúc đó, một cái file Excel báo giá rẻ hơn $10 nó hoàn toàn vô giá trị nếu như không có một con người đứng ra bảo lãnh rủi ro cho họ. Chính xác. Máy móc không thể bảo lãnh rủi ro bằng mồ hôi và sự tận tâm được. Nghề lại càng rõ nét hơn. Việc chúng ta đánh mất tính người trong quá trình chốt sale đã khiến anh em mình trở nên cô đơn trong chính cái công việc của mình. Và tôi nghĩ đây chính là khoảnh khắc mà sự thức tỉnh cần phải được diễn ra. Rất đồng tình với chị. Nếu bất kỳ ai trong chúng ta, những anh em đang nghe chương trình này, từng cảm thấy trống rỗng khi đối diện với dòng chữ đã xem lạnh lẽo,
Nếu chúng ta nhận ra mình đang bị bào mòn vì biến thành những cỗ máy báo giá vô hồn, thì việc tìm kiếm một cộng đồng, một kim chỉ nam là điều mang tính sống còn. Để không bao giờ đơn độc và để hiểu sâu về nghệ thuật bán sự an tâm, thì hãy đăng ký ngay kênh Đời Sale Logistics. Đó không chỉ là nơi học hỏi, mà là nơi chúng ta giành lại cái tính người trong nghề sale này. Sự đồng cảm và một cộng đồng gắn kết là vô cùng cần thiết. Bởi vì chị biết đấy, chỉ khi hiểu được nỗi đau rồi thì chúng ta mới có thể thay đổi được phương pháp tiếp cận. Tài liệu chuyên gia mà chúng ta đang mổ xẻ hôm nay, nó không chỉ dừng lại ở việc vuốt ve hay an ủi, nó cung cấp một hệ thống giải pháp thực chiến cực kỳ cụ thể. Vâng, một hệ thống giải pháp từ thực tế. Đúng thế, nó phân bổ cái luồng tâm lý khách hàng thành các giai đoạn, giống như là một bộ ngũ hình quyền trong giới logic vậy. Nó dẫn dắt từ lúc chúng ta thả thính, chào giá, cho đến khi chốt chặt được cái container đó. Tuyệt vời. Vậy thì chúng ta đi thẳng vào cơ chế của chiêu thức đầu tiên đi. Làm sao để giải quyết cái bài toán tờ sớ 20 dòng cước mà tôi từng mắc phải ấy? Cấu trúc lại thông tin như thế nào để não bộ khách hàng họ không bị dội ngược ngay từ giây đầu tiên? Giải pháp ở đây phải chia làm hai trường hợp rất rõ rệt. Đối với khách qua đường, tức là những khách hàng tiềm năng mà mình mới tiếp cận lần đầu á, tuyệt đối không dùng Excel. Ồ, tuyệt đối không dùng luôn. Vâng, bộ não con người rất lười xử lý những dãy số phức tạp khi mà họ chưa có một cái động lực rõ ràng. Thay vào đó, hãy dùng hình ảnh. Là một tấm poster thiết kế đơn giản bằng Canva thôi, chữ cực ít, đập ngay vào mắt và phải đánh thẳng vào cái nỗi đau lớn nhất của họ. Ví dụ nhé, chị để dòng chữ là chuyên tuyến APS nói không với rớt vỏ. Chữ rớt vỏ tức là thiếu container rỗng đó hả? Đó đúng là cơn ác mộng của dân xuất khẩu rồi. Nhìn thấy câu đó chắc chắn họ sẽ khựng lại. Khoan đã, nhưng lỡ như đây không phải khách qua đường thì sao? Ý chị là sao? Thì khách họ đang có một lô hàng thực tế, cháy nhà đến nơi rồi, cần số liệu ngay lập tức để báo cáo sếp. Chẳng lẽ cái lúc dầu sôi lửa bỏng đó mình lại từ tốn gửi một cái bức ảnh màu mè thiết kế bằng Canva, khách họ chặn số ngay lập tức chứ đùa. Chắc chắn rồi. Đó là một bước ngoặt hoàn toàn khác. Khi đã bước vào lô hàng thực tế, sự nguy hiểm của người làm sale xuất sắc mới thực sự lộ diện qua cái cách mà họ sắp xếp file Excel. Bí quyết cốt lõi ở đây, nó là nghệ thuật thao túng nhận thức về giá. Nghe có vẻ bí hiểm nhỉ? Cụ thể là làm thế nào anh? Cụ thể là, chúng ta hãy bóc tách toàn bộ những cái khoản tiền thu hộ, thuế nhà nước này, phí bến bãi, phí cầu đường, bóc nó ra một khu vực riêng biệt trên báo giá. Và cái cột quan trọng nhất, cái cột chi phí dịch vụ, hay còn gọi là tiền công của chúng ta đó, hãy làm cho nó trông thật khiêm tốn, nằm lẻ loi ở một góc thôi. Tôi bắt đầu thấy cái cơ sở khoa học của kỹ thuật này rồi. Cái này trong tâm lý học gọi là hiệu ứng mỏ neo, anchor effect, đúng không? Khách hàng nhìn vào một tờ báo giá tổng trị giá 100 triệu, nếu mình cứ để nguyên một cục to đùng, họ sẽ nghĩ là trời ơi, cái công ty dịch vụ này ăn dày quá, chém mình 100 triệu. Chuẩn luôn. Nhưng khi mình bóc tách ra, não bộ họ lập tức phân loại. 95 triệu kia là tiền đóng cho cảng, đóng cho hải quan, là những khoản cố định không thể mặc cả. Vậy suy ra, cái công ty logistics này làm bao nhiêu việc vất vả mà thu có 5 triệu tiền dịch vụ. Tự nhiên họ thấy chúng ta bán sức lao động với một cái giá quá là rẻ mạt. Chính xác là như thế. Việc phân tách đó nó giảm tải áp lực nhận thức cho khách hàng, khiến họ không còn cái cảm giác bị móc túi nữa. Nhưng mà này, thấy giá rẻ là một chuyện, xuống tiền hay không lại là câu chuyện khác nha. Đúng, nhiều người gửi giá rẻ bèo mà vẫn rất điêu bình thường. Đó là vì họ thiếu đi chiêu thức thứ hai, kéo khách hàng ra khỏi cái màn hình ảo để bước vào tương tác vật lý. Nghĩa là phải gặp mặt face to face. Gặp mặt trực tiếp. Nhưng mà làm sao để tạo cớ được? Trong thời buổi bây giờ, ai cũng bận rộn, sếp nào cũng họp hành liên miên. Mình không thể tự nhiên nhắn tin kiểu anh ơi rảnh không, em chạy qua văn phòng anh uống nước được. Nghe nó sặc mùi trèo kéo và rất là làm phiền. Đây chính là cái hay của nghề mình. Chiếc vé thông hành tốt nhất, nó chính là sự phức tạp của cái ngành logistics này. Sự phức tạp? Vâng, khi khách hàng có một thắc mắc về điều luật hải quan mới, hay là họ lo lắng về sự biến động bất thường của cước biển, đừng bao giờ giải thích cặn kẽ qua tin nhắn. Hãy giữ lại cái sự tò mò của họ và chuyển hướng luôn. Chuyển hướng thế nào anh? Mình nhắn thế này: anh ơi, vấn đề biểu thuế mới này giải thích qua chat rất dễ gây hiểu lầm, dẫn đến phạt vi phạm. Chiều nay tiện tuyến đường qua khu vực công ty anh, em ghé gửi cái bản cập nhật và xin anh đúng 30 phút để tư vấn trực tiếp cho an toàn nhé. Wow! Tức là chúng ta đang vũ khí hóa sự phức tạp của thủ tục hành chính. Dùng chính cái nỗi sợ sai phạm của họ là một chiếc vé hợp lệ để đàng hoàng bước qua cánh cửa văn phòng. Chuyện không cần chỉnh. Tính ra thì một ly cà phê 30.000 đồng giấy rảnh đổi lấy 30 phút xây dựng niềm tin thần kinh học bằng giao tiếp qua ánh mắt, bằng một cái bắt tay. Cha, một ly cà phê 30.000 để đổi lấy hợp đồng tỷ đồng. Đây là một thương vụ có tỷ suất lợi nhuận quá khủng khiếp. Đừng ai tiếc. Chắc chắn là không được tiếc.
Sự an tâm nó chỉ thực sự được định hình ở trong cái không gian vật lý đó thôi. Nhưng mà lấy được thiện cảm rồi, chưa chắc đã chốt được deal đâu nha. Vấn đề tiếp theo, và cũng là chiêu thức thứ 3 mang tính quyết định, đó là thời điểm vàng để chốt. Thời điểm vàng. Việc chốt sale logistics nó được ví von như là việc hầm một nồi nước dùng xương vậy đó. Chị hầm sớm quá, chưa đủ lửa thì nước nó bị nhạt. Mà chị hầm lâu quá, quên không để ý thì cạn nước cháy khét lẹt cả nồi. Hầm sớm quá thì nhạt, tức là khi hàng hóa còn đang nằm ngổn ngang trong xưởng sản xuất, chưa đóng gói xong, mà mình đã ép khách chốt tàu thì họ sẽ thấy rất phiền phức, đúng không? Đúng rồi, họ sẽ gạt mình ra ngay. Từ từ đã, vậy thời điểm vàng là khi nào? Là khi lô hàng sắp ready, tức là đóng kiện xong xuôi chuẩn bị xuất xưởng. Hoặc là khi chuyến tàu sắp đến giờ cut off. Cut off tức là giờ G, giờ chốt sổ không nhận thêm hàng của hãng tàu á. Về mặt tâm lý, khi áp lực thời gian càng bị nén lại, con người ta càng có xu hướng muốn đưa ra quyết định nhanh nhất để giải tỏa sự căng thẳng thần kinh. Nhưng mà lỡ, khoan đã, chỗ này tôi thấy nghe rủi ro quá. Đợi đến sát giờ cut off mới tung đòn chốt hạ, nghe nó giống như là mình đang chơi trò đánh bạc với tâm lý khách hàng vậy. Lỡ đâu trong lúc áp lực đó, họ hoảng loạn và búc bừa một bên đối thủ nào đó gọi điện đến trước mình thì sao? Chẳng phải chúng ta trắng tay à? Đó là lý do tại sao kỹ thuật đặt câu hỏi ở thời điểm này nó quyết định việc chị đang đánh bạc hay đang kiểm soát cuộc chơi. Lúc khách đang rối bời, tuyệt đối không được đưa ra những câu hỏi mở rủi ro, kiểu như là anh tính bốc lịch tàu nào. Chứ mình phải hỏi sao? Chúng ta phải đóng khung lựa chọn của họ lại bằng chiến thuật có họ có. Dõng dạc nói luôn, bên kho đó hàng mai là đóng xong rồi, anh chốt luôn chuyến tàu ngày thứ 5 này để em giữ chỗ, đảm bảo kịp tiến độ giao cho đối tác bên kia nhé. Ôi, hiểu rồi. Lúc này, chị không bán cước tàu nữa, chị đang quăng cho họ một cái phao cứu sinh để giải cứu cái tiến độ đang bị đe dọa. Tung phao cứu sinh. Khéo thật. Quá hay. Nhưng mà anh này, chúng ta đều là những người làm thực tế. Đâu phải lúc nào mình tung phao ra khách cũng vớt đâu. Sẽ có những lúc tin nhắn chốt hạ được gửi đi và đầu dây bên kia đột nhiên rơi vào một khoảng lặng kéo dài. Khách bơ luôn. Vậy chuyển sang chiến thuật thứ 4 đi. Cái sự im lặng đó báo hiệu điều gì? Họ đang bận họp hay là họ đang có toan tính khác? Khi đã đến sát giờ G mà khách vẫn xem tin nhắn rồi im lặng thì 90% là họ đang mở một cái cửa sổ chat khác để ép giá với bên đối thủ. Khách hàng luôn muốn tối ưu từng đồng chi phí mà. Vậy lúc đó mình phải làm gì? Nếu người làm sale cũng chọn cách im lặng chờ đợi, chúng ta nắm chắc phần thua. Đây là lúc phải tung ra đòn mồi tâm lý mạnh nhất. Một cam kết thép bảo vệ rủi ro. Cam kết thép. Hãy nhắn liền. Riêng lô hàng này, em cam kết đi đúng lịch. Nếu xảy ra delay do bên em tự bỏ tiền túi đền bù chi phí lưu kho bãi cho anh. Ngay lập tức, cái cán cân quyết định của khách hàng sẽ dịch chuyển. Họ nhận ra là sự chênh lệch vài đô la của bên đối thủ kia không đáng để đánh đổi lên sự đảm bảo chắc nịch này. Cam kết đền bù từ chính tiền túi của mình. Uy lực thật sự. Tuy nhiên, trong tài liệu nó có nhắc đến một ngách tối hơn của sự do dự này. Đó là kỹ thuật hoa hồng. Thế còn kỹ thuật hoa hồng thì sao anh? Chuyện này nghe nó cực kỳ nhạy cảm. Thẳng thắn mà nói, nó rất dễ bị đánh đồng với sự mua chuộc. Làm thế nào để áp dụng cái chiến thuật này mà không biến bản thân thành một kẻ đi đút lót một cách thô thiển? Ngôn từ quyết định bản chất của sự việc. Cái sự nhạy cảm nó nằm ở chỗ chúng ta nói nó ra như thế nào thôi. Nếu chị dùng những từ như trích phần trăm, lại quả hay là gửi riêng, tự nhiên cái giao dịch đó nó trở nên rất là nặng nề và nghe có mùi phi pháp. Đúng, nghe rất chướng tai. Đầu tiên, gọi là chút thành ý để anh em mình phối hợp cho trơn tru. Chính sách hỗ trợ riêng. Tuyệt vời. Vâng, bộ não chúng ta luôn có xu hướng muốn đáp lại sự ưu ái. Khi chị gọi nó là chính sách hỗ trợ, chị đang hợp thức hóa cái khoản tiền đó thành một sự tri ân rất chuyên nghiệp. Định không lại bằng ngôn từ. Đỉnh cao của giao tiếp đúng là làm cho đối phương cảm thấy họ được tôn trọng, chứ không phải bị mua chuộc. Và điều này nó mở ra cái cánh cửa cuối cùng của bộ ngũ hình quyền. Chiêu thức thứ 5. Giữ vững nhân dạng con người trong giao tiếp, đừng làm robot. Tàng giao tiếp cơ bản bị hỏng. Khách hàng thời nay họ rất tinh nha. Họ nhận ra ngay ai là một chuyên gia thực thụ, ai chỉ là một cái máy copy-paste báo giá vô hồn. Anh có thể ví dụ cụ thể hơn về cái này không? Ví dụ, một ngày đẹp trời khách quăng cho chị một câu: em ơi, lô hàng này đối tác yêu cầu đi điều kiện EXW, tức là giao hàng tại xưởng, thì trách nhiệm và rủi ro của bên anh tính từ mốc nào? Nếu cái lúc đó mà người làm sale lại ú ớ, vội vàng mở Google ra tra bảng Incoterms rồi mới dám trả lời, thì cái niềm tin nó vỡ vụn ngay lập tức. Chắc chắn rồi, khách họ chán hẳn luôn. Khách hàng cần một người dẫn đường am hiểu, chứ họ không cần một người đi tìm kiếm Google hộ họ.
Làm người, trước hết phải có tri thức ngành. Tổng hợp lại 5 chiến thuật, từ việc tách vỏ chi phí Excel bằng hiệu ứng mỏ neo, rồi tạo cớ gặp mặt, giải quyết khủng hoảng, chốt hạ giờ G với đòn có hoặc có, tung cam kết bù rủi ro tiền túi, cho đến việc làm chủ kiến thức nền tảng. Tôi bỗng thấy bức tranh của nghề sale logistics nó thay đổi hoàn toàn. Chị thấy nó thay đổi thế nào? Thành công của một người làm nghề, rõ ràng nó không nằm ở việc sở hữu một mức giá cước rẻ nhất thị trường. Thành công là khi có một sự cố bung bét xảy ra tại cảng lúc 2 giờ sáng, hàng bị kẹp, giấy tờ sai phạm. Bạn là người đầu tiên mà vị khách hàng đó muốn nhấc máy lên gọi. Chuẩn xác. Họ gọi không phải để chửi bới đâu. Họ gọi vì trong cái cơn hoảng loạn tột độ đó, họ tin rằng chỉ có bạn mới đủ năng lực và sự tận tâm để gỡ rối cho họ. Một sự đúc kết cực kỳ chính xác và thấu đáo. Logistics chưa bao giờ là câu chuyện của những chiếc vỏ sắt vô tri nằm lăn lóc ở cảng cả. Nó là một chuỗi dây chuyền của hàng ngàn con người liên kết với nhau bằng trách nhiệm. Lời dặn dò sâu sắc nhất từ tập tài liệu hôm nay chính là điều này. Khi bước chân vào nghề sale, thứ chúng ta bán không phải là cước tàu hay là không gian lưu trữ. Vâng. Thứ chúng ta đang nỗ lực trao đi mỗi ngày chính là sự an tâm. Hãy làm việc với sự thấu cảm cao nhất để khách hàng cảm nhận được rằng nếu không có sự giám sát của chúng ta, hàng hóa của họ sẽ bơ vơ và cô đơn giữa đại dương mênh mông, phóng mặc cho sóng gió mà không ai đoái hoài bảo vệ. Hàng hóa bị cô đơn giữa đại dương mênh mông. Đây là một hình ảnh mang tính ẩn dụ cực kỳ mạnh mẽ. Nó lãng mạn hóa cái sự khô khan của ngành vận tải và đồng thời nó đặt một trọng trách khổng lồ lên vai những anh em làm sale. Nó thực sự vượt xa những con số khô khốc trên cái file báo giá. Đúng vậy, nó mang tính nhân bản rất trâu. Trước khi khép lại không gian thảo luận sâu sắc ngày hôm nay, tôi muốn đưa ra một lăng kính mới để chúng ta những người làm nghề cùng tự vấn. Nãy giờ chúng ta đã nói rất nhiều về việc máy móc, Zalo và công nghệ đang làm mất đi cái tính người trong quá trình tương tác. Nhưng mọi người hãy thử nhìn về tương lai 5 hay 10 năm nữa xem. Khá là đáng sợ đấy. Vâng, khi mà trí tuệ nhân tạo, AI ấy, nó đủ thông minh để có thể tự động sinh ra những email trả lời với văn phong vô cùng thấu cảm. Khi AI có thể gọi điện với một giọng nói ấm áp và tự động tính toán ra một cái báo giá hoàn hảo nhất, vậy thì lúc đó, cái sự an tâm mà con người chúng ta mang lại sẽ phải tiến hóa như thế nào để không bị đào thải? Liệu cái sự chân thành và những giọt mồ hôi thực sự lăn trên trán khi giải quyết sự cố lúc 2 giờ sáng có phải là pháo đài cuối cùng để bảo vệ giá trị của con người trong chuỗi cung ứng hay không? Một câu hỏi rất đáng để tất cả chúng ta phải suy ngẫm trong những ngày sắp tới. Chắc chắn rồi, một tuần làm việc với quá nhiều biến số căng thẳng đã chính thức khép lại. Đêm thứ Bảy này, hãy cho phép bản thân được thả lỏng trọn vẹn. Hãy tắt các tab trình duyệt, ngừng check lịch tàu để nạp lại nguồn năng lượng nguyên bản nhất. Chúc những người anh em làm nghề một giấc ngủ thật sâu, để sáng thứ Hai tới đây, chúng ta lại khoác lên mình một tâm thế sẵn sàng và một ngọn lửa rực cháy nhất. Giống như tinh thần bất diệt mà chúng ta đã cùng nhau khắc sâu qua buổi phân tích hôm nay. Chiến thôi anh em, container đang đợi. Nếu bạn thấy video này hay thì hãy click follow và chia sẻ nhé. Như khách thấy giá tốt thì chốt booking thôi.